Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Bất kỳ ai đã nghiên cứu khoa học cơ bản đều biết về nguyên tử, khối cấu tạo cơ bản của vật chất như chúng ta đã biết. Tất cả chúng ta, cùng với hành tinh của chúng ta, hệ mặt trời, các ngôi sao và các thiên hà đều được tạo ra từ các nguyên tử. Tuy nhiên, bản thân các nguyên tử được xây dựng từ các đơn vị nhỏ hơn nhiều, được gọi là hạt hạ nguyên tử, bao gồm electron, proton và neutron. Việc nghiên cứu các hạt này và các hạt hạ nguyên tử khác được gọi là vật lý hạt, nghiên cứu bản chất và tương tác giữa các hạt này, tạo nên vật chất và bức xạ. Một trong những chủ đề mới nhất trong nghiên cứu vật lý hạt là siêu đối xứng, giống như lý thuyết dây, sử dụng các mô hình của dây một chiều thay cho các hạt để giúp giải thích một số hiện tượng vẫn chưa được hiểu rõ. Lý thuyết nói rằng, vào thời kỳ đầu của vũ trụ, khi các hạt thô sơ đang được hình thành, một số lượng bằng nhau của cái gọi là siêu hạt hoặc siêu vật liệu đã được tạo ra cùng một lúc. Mặc dù ý tưởng này vẫn chưa được chứng minh, các nhà vật lý đang sử dụng các công cụ như máy gia tốc hạt hadron lớn để tìm kiếm các siêu hạt này. Tuy nhiên, theo một báo cáo gần đây cho thấy, không có dấu hiệu nào của siêu đối xứng và lý thuyết này có vẻ hơi lung lay. Sự đối xứng bí ẩn. Vũ trụ hạ nguyên tử bao gồm hai loại hạt cơ bản, được gọi là fermion và boson. Về bản chất, fermion là các khối xây dựng của thế giới tự nhiên như các quark, electron, neutrino. Nếu bạn phóng to vào các tế bào, phân tử và nguyên tử của chính mình, bạn sẽ thấy một loạt các fermion quay xung quanh và làm công việc của chúng. Ngược lại, các boson là vật mang các lực cơ bản của tự nhiên, bao gồm lực điện tử, được thực hiện bởi photon, một loại boson. Lực hạt nhân yếu, có một bộ ba boson để mang nó xung quanh, và 8 boson khác nhau để tạo ra lực hạt nhân mạnh. Lực hấp dẫn, có một boson giả định gắn liền với nó, được gọi là graviton, nhưng chúng ta vẫn chưa hiểu về hạt đó. Các nhà khoa học cũng không hiểu tại sao vũ trụ lại được chia thành hai nhóm chính này. Tại sao các fermion lại có các đặc tính như chúng? Tại sao các boson liên kết với các lực? Và có mối liên hệ nào giữa hai thế giới đó không? Hạt siêu năng lượng. Chỉ có thể có một kết nối giữa các fermion và boson, và tên của mối liên hệ lý thuyết này là siêu đối xứng. Đối xứng toán học đóng một vai trò trung tâm trong vật lý hiện đại. Nhờ khám phá ra các mối quan hệ toán học sâu sắc mà các nhà vật lý đã có thể hiểu được các lực của tự nhiên và những ý tưởng kỳ diệu khác như bảo toàn năng lượng. Bằng cách tìm kiếm các đối xứng, các nhà vật lý có thể hiểu được thế giới. Trong siêu đối xứng, có một loại quan hệ toán học mới, kết nối các fermion và boson. Trên thực tế, nó không chỉ là một kết nối đơn thuần. Siêu đối xứng nói rằng, các fermion và boson thực sự là hai mặt của cùng một đồng xu, tức siêu đối xứng. Mỗi fermion đơn lẻ đều có một hạt giống như gương trong họ boson, và mọi hạt boson đều có một hạt sinh đôi trong thế giới fermion. Trong thuật ngữ siêu đối xứng, cặp song sinh hạt giống như gương có những cái tên khá huyền ảo. Mọi đối tác siêu đối xứng của fermion đều được gắn một chữ S ở phía trước, do đó đối tác của electron là selectron, vân vân. Đối với các boson, các đối tác của chúng được gắn ino ở cuối, do đó các photon được ghép nối với photino, và gluon, chất mang của lực mạnh, được ghép nối với gluino. Vì vậy, để tìm bằng chứng cho siêu đối xứng, tất cả những gì bạn phải làm là tìm một gluino hoặc selectron đi lạc trôi nổi xung quanh. Điều này nghe có vẻ hấp dẫn, nhưng nó không dễ dàng như vậy. Trong một thế giới siêu đối xứng hoàn hảo, chúng ta sẽ thấy những hạt song sinh này ở mọi nơi chúng ta nhìn. Đối với mỗi fermion, chúng ta có thể tìm thấy một boson liên kết và ngược lại. Nhưng các nhà khoa học không thấy dấu hiệu nào. Lý do các nhà khoa học không nhìn thấy sự đối xứng được biểu hiện trong vũ trụ của chúng ta là nó là một sự đối xứng bị hỏng. Cách đây rất lâu, khi vũ trụ nóng hơn và dày đặc hơn nhiều, sự đối xứng này có thể tồn tại. Nhưng khi vũ trụ giãn nở, nó nguội đi và phá vỡ tính đối xứng, phân chia các fermion và boson.
Sự phá vỡ đối xứng khiến cho tất cả các cặp song sinh siêu đối xứng tăng lên đáng kể về khối lượng. Và tất nhiên, trong thế giới vật lý hạt, bạn càng có khối lượng lớn thì bạn càng không ổn định. Cách duy nhất để tiếp cận lĩnh vực siêu đối xứng để tái tạo các điều kiện của vũ trụ sơ khai chính là một máy gia tốc hạt khổng lồ. Atlas Large Hadron Collider, viết tắt là LHC, như tên cho thấy, nó là một máy gia tốc hạt khổng lồ. Nó có khả năng tăng tốc các hạt lên gần bằng tốc độ ánh sáng và sau đó đập chúng lại với nhau, đạt được năng lượng cao nhất có thể, điều kiện chưa từng có trong vũ trụ kể từ những khoảnh khắc đầu tiên của vụ nổ lớn. Máy gia tốc hạt khổng lồ LHC được thiết kế một cách rõ ràng để tìm kiếm các dấu hiệu của siêu đối xứng bằng cách tìm bằng chứng về các đối tác hạt siêu đối xứng trong các mảnh vỡ va chạm. Một trong những máy dò LHC được gọi là Atlas. Sự hợp tác của Atlas, bao gồm hàng trăm nhà khoa học từ khắp nơi trên thế giới, đã công bố những phát hiện mới nhất của họ trong việc tìm kiếm siêu đối xứng. Và kết quả của họ là không có gì cả. Sau nhiều năm tìm kiếm và tải dữ liệu tích lũy từ vô số vụ va chạm, không có dấu hiệu của bất kỳ hạt siêu đối xứng nào. Trên thực tế, nhiều mô hình siêu đối xứng hiện đã bị loại trừ hoàn toàn và rất ít ý tưởng lý thuyết vẫn còn nguyên giá trị. Trong khi siêu đối xứng đã nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ các nhà lý thuyết trong nhiều thập kỷ, những người thường miêu tả nó như là bước tiếp theo rõ ràng trong việc nâng cao hiểu biết của chúng ta về vũ trụ. Lý thuyết này đã nằm trên lớp băng mỏng kể từ khi LHC được khai trương. Nhưng bất chấp những kết quả đáng ngờ ban đầu đó, các nhà lý thuyết đã hy vọng rằng một số mô hình điều chỉnh lý thuyết sẽ tạo ra một kết quả tích cực trong thí nghiệm máy gia tốc hạt. Mặc dù không phải mọi mô hình siêu đối xứng đều có thể bị loại trừ, nhưng tương lai của lý thuyết này dường như đang bị nghi ngờ nghiêm trọng. Và vì các nhà vật lý đã đầu tư rất nhiều thời gian và năng lượng vào siêu đối xứng trong nhiều năm, nên không có nhiều lựa chọn thay thế hấp dẫn. Liệu rằng vật lý sẽ đi về đâu từ đây, trong một vũ trụ không có siêu đối xứng? Có lẽ, chỉ có thời gian và rất nhiều toán học mới có thể trả lời được. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.